Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có rất nhiều món bánh ăn vặt, làm đơn giản mà ăn rất ngon và hấp dẫn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp làm một món bánh với hai nguyên liệu chính là khoai tây và bơ. Cách làm rất dễ, chỉ vài bước đơn giản chúng ta sẽ có ngay món bánh thơm ngon cho gia đình. Bánh giòn bên ngoài, mềm và thơm phức mùi bơ bên trong, với vị ngọt nhẹ, dễ ăn, người lớn và trẻ con đều thích. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Đầu tiên mình sẽ hấp khoai tây nha các bạn. Khoai tây này mình đã gọt vỏ, rửa sạch và mình cắt miếng vừa như thế này để hấp cho dễ chín ha. Bây giờ mình đậy nắp và mở lửa vừa nha. Sau 20 phút thì khoai đã chín mềm rồi nè. Mình cho khoai ra thố. Dùng muỗng hoặc nĩa hoặc một cái dụng cụ gì cũng được. Các bạn tán nhuyễn ra ha. Chúng ta nên tán lúc khoai còn nóng sẽ dễ hơn nha các bạn. Rồi đến 4 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê muối. Tiếp theo mình cho bơ vào. Mình sử dụng 70g bơ đó. Tán nhuyễn bơ ra. 40ml sữa tươi vào luôn. Trường hợp không có sữa tươi thì các bạn dùng sữa đặc pha với nước cho vào cũng được ha. Tiếp theo mình dùng phối trộn đều tất cả lại với nhau thành một hỗn hợp dẻo mịn như vậy nè. Không nhão quá và cũng không khô quá nha. Nó phải kết dính như vậy nè các bạn. Rất thơm luôn. Bây giờ các bạn có thể thử xem độ ngọt có vừa ý chưa. Và mình có thể cho thêm một ít đường tùy thích nha. Tiếp theo mình sẽ dùng bịch bắt bông kem. Cắt ở cái đầu bịch một chút. Và mình cho đầu bắt tròn vô. Làm cho dễ nha. Nếu không dùng cái đầu bắt này mình làm cũng được nha các bạn. Trường hợp không có bịch bắt bông kem á, thì các bạn dùng một cái túi ni lông. Rồi mình cắt ở góc một chút. Mình làm cũng được. Mình chuẩn bị trước một cái khay đựng. Trải xuống dưới miếng ráp nhựa để chống dính. Cho khoai tây vào bịch. Bóp đều ra thành dây dài. Bề tròn thì cỡ bằng ngón tay nha các bạn. Cố gắng bóp với lực đều tay thì bánh mới đều được nha. Mình bắt bánh vào trong một cái hộp nè, hay dụng cụ đựng phẳng để chút nữa mình cắt cho dễ ha. Nếu tay yếu thì các bạn dùng lực của hai tay để bánh được đều ha. Lưu ý là để những dây khoai tây cách nhau như vậy nè. Đừng để chúng chồng lên hoặc sát quá thì nó sẽ bị dính lại nha. Mình làm xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình cho vào tủ đá khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng, tùy theo độ lạnh của tủ nhà bạn ha. Và đây, khoai tây của mình sau 1 giờ 30 phút rồi đó, nó đông dẻo như thế này nè các bạn. Bây giờ mình có thể tạo hình bánh rất là đơn giản bằng cách là mình cắt ra thành những thanh ngắn khoảng 3cm. Cắt đều ra như vậy nè các bạn. Xong rồi mình chuẩn bị 150g bột chiên giòn, loại nào cũng được ha. Và 100g bột chiên xù. Lượng bột này thì các bạn cứ cho nhiều một chút để áo cho nhanh. Còn thừa lại thì các bạn rây lại và tiếp tục sử dụng cũng được. Cho 3 quả trứng gà vào chén, khuấy đều lên. Sau đó mình lấy từng khúc khoai tây, lăn qua bột chiên giòn. Rồi mình lăn qua trứng. Kế tiếp là lăn qua bột xù. Dùng tay bóp nhẹ để bột xù áo đều bánh khoai tây. Lưu ý là các bạn nhớ áo bột kỹ nha. Như vậy khi chiên bánh sẽ không bị bể. Và các bạn cứ tiếp tục làm cho đến hết ha.
cùng là chiên bánh. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu ha các bạn. Thử thấy dầu sôi xung quanh đũa là được. Rồi mình hạ lửa vừa và cho bánh vào chiên. Khi bánh săn lại rồi mình mới đảo bánh nha. Nó nhanh vàng lắm nha các bạn. Khoảng 2 phút là bánh đã vàng rồi. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt bánh ra giấy thấm dầu. Khi chiên được 2 thì dầu đã nóng nhiều rồi, các bạn hạ lửa nhỏ dưới mức trung bình một chút và tiếp tục chiên. Lưu ý là mình chiên với mức lửa vừa thôi. Khi bánh vừa vàng và mình vớt ra ngay. Không chiên quá lâu bánh nó chỉ bị nứt và bể nha. Mình chiên xong rồi nè các bạn. Mùi thơm thiệt là hấp dẫn luôn. Màu vàng bắt mắt nữa nè. Nhìn là muốn ăn liền luôn các bạn ơi. Mình cho bánh ra trang trí và thưởng thức ngay nha. Mình bẻ ra cho các bạn xem nè. Vỏ ngoài giòn rụm, bên trong mềm, hơi dẻo đặc trưng của khoai tây. Mùi thơm kết hợp với vị béo của bơ, của sữa. Vị ngọt nhẹ rất là dễ ăn và dễ ghiền lắm nha. Người lớn và trẻ con đều thích. Chúc các bạn thành công với món bánh khoai tây chiên hấp dẫn này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và đăng ký kênh để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBìnDương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau nha.